Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm bánh bò nướng lá dứa cực nhanh và tiện lợi. Chỉ cần 5 phút trộn bột và cho vào lò nướng, bạn đã có ngay một món bánh ăn vặt ưa thích cho cả nhà rồi. Cách này không cần làm nóng khuôn, chỉ cần trộn bột với các nguyên liệu đơn giản, bảo đảm bạn sẽ thành công ngay từ lần làm đầu tiên. Bánh mềm dai, béo thơm, kết cấu bên trong tạo rất nhiều rễ tre đều tăm tắp, đẹp mắt. Nào chúng ta cùng vào bếp làm ngay món ăn này với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Trước khi pha bột, mình sẽ làm nóng lò ở nhiệt độ 200 độ C trong 10 phút. Và nhớ là luôn giữ nhiệt độ ở 200 độ C cho đến khi cho bánh vào nướng nha các bạn. Mình phải chuẩn bị lò trước vì trộn bột rất là nhanh luôn. Trong một cái tô khác thì mình lấy 5 cái trứng gà đánh tan, 160g đường cát, một phần tư muỗng cà phê muối và 250ml nước cốt dừa. Mình dùng nước cốt dừa lon. Nhớ lắc đều lon trước khi dùng nha các bạn. Và mình thêm vài giọt tinh chất lá dứa để bánh có màu xanh đẹp mắt và mùi thơm hấp dẫn. Để bánh thơm hơn thì mình thêm vào đây 1 muỗng cà phê vani. Mình dùng loại này nè, các bạn dùng loại nào cũng được, loại bột, loại ống hay là vani đường đều được ha. Khuấy đều. Sau đó mình rây 200g bột năng vào tô, khuấy cho hỗn hợp bột tan. Sau đó mình lọc hỗn hợp qua rây để phần bột được mềm mịn và không bị lợn cợn. Vì bột nở hoạt động rất nhanh nên ngay sau khi vừa trộn bột với hỗn hợp là mình phải đem đi nướng luôn nha. Không để lâu bột bị mất tác dụng đó. Mình phải làm nóng lò trước nha các bạn. Để bánh nở và có nhiều rễ tre thì mình thêm vào đây 10g bột nở. Mình dùng loại bột nở hay còn gọi là baking powder hiệu này nè. Các bạn dùng loại nào cũng được hết. Chỉ lưu ý là chọn bột nở có ngày sản xuất mới, hạn sử dụng còn dài để bảo đảm bột hoạt động tốt, bánh mới có nhiều rễ tre ha các bạn. Cuối cùng thêm vào 10g bơ tan chảy, hoặc các bạn có thể thay bằng dầu ăn, khuấy tan. Sau đó mình lọc hỗn hợp qua rây một lần nữa cho mịn nha. Ở đây mình có khung bánh 9 inch khoảng 22cm. Các bạn không cần làm nóng khuôn trước, nhưng nhớ quét bơ hoặc dầu ăn dưới đáy và xung quanh thành khuôn để chống dính nha các bạn. Mình đổ bột vào khuôn bằng rổ nhựa có nhiều lỗ đều như thế này để bột tạo thành dòng khi chảy xuống. Thành phẩm bánh ra lò sẽ có nhiều rễ tre, đẹp hơn nha. Rót bột vào khuôn, sau đó đậy lại bằng giấy bạc. Mình nướng bằng lò nướng nhỏ này của Ninja, nướng ở nhiệt độ 340 độ F, tức là khoảng 170 độ C trong vòng 40 phút. Sau đó khoảng 30 phút thì các bạn nhớ bỏ tấm giấy bạc ra và để lại lò nướng. Sau khi hết 40 phút, nướng lần thứ hai ở nhiệt độ 370 độ F, khoảng 190 độ C trong vòng 10 phút. Các bạn lưu ý là tùy từng lò mà các bạn điều chỉnh nhiệt độ nướng cho phù hợp nha. Sau đó tắt lò và để bánh trong lò thêm 5 phút nữa trước khi lấy bánh ra. Bánh đã chín vàng bề mặt rồi nè các bạn, mình lấy ra ha. Để nguội và sau đó cắt bánh ra và thưởng thức thôi. Mình cắt bánh ra ha. Các bạn xem nè. Phần bánh nở cao và có rất nhiều rễ tre. Những rễ tre đều tăm tắp luôn. Phần bánh đàn hồi, mềm và dẻo dai, ăn thích lắm luôn. Mùi thơm từ lá dứa và mùi bánh nướng hòa quyện rất dễ chịu. Bánh này để lâu cũng không bị khô cứng, nhớ bịt kín và bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh ha. Khi để qua ngày thì các bạn chỉ cần quay lại trong lò vi sóng là bánh mềm mại như mới luôn. Bánh bò nướng lá dứa không chỉ hấp dẫn bởi nhiều rễ tre đặc trưng mà còn bởi hương vị ngọt thanh vừa phải. Vị béo ngậy của nước cốt dừa quyện với hương thơm của trứng bảo đảm cả nhà, nhất là các bé sẽ thích mê. Chúc các bạn làm thành công với món bánh bò rễ tre theo công thức này nha.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!